Hà Nội mùa vắng những cơn mưa. Khánh ra Hà Nội năm 2004 để đi dự hội nghị khoa học về côn trùng học. Tại Khánh du học Thái Lan đó, thì sếp Khánh là người Thái Lan, anh cũng mời qua. Hai thầy trò hưởng thụ cái cuộc sống ở Hà Nội rất đẹp. Hà Nội mùa này vắng những cơn mưa, cái rất mùa đông khăn em bay hiu hiu gió lạnh, hoa sữa thôi rơi em bên tôi một chiều tan lớp, đường cổ như xưa chậm chậm bước ta về. Hà Nội mùa này chiều không buông nắng, phố vắng nghiêng nghiêng cành cây khô, quán cóc liêu xiêu một câu thơ. Hồ Tây, Hồ Tây tim mơ. Hà Nội mùa này lòng bao nỗi nhớ, ta nhớ đêm nào lạnh đôi tay, hơi ấm chào anh tuổi thơ ngây, tưởng như còn đây. Hà Nội rất đẹp, những cái cây hàng cây bên những con đường á rất là cao, những cây dầu á họ giữ được những con đường rất là đẹp. Bún chả cá lá vọng thì tuyệt vời, bún cá thì tuyệt vời. Khánh mê lắm, mê Hà Nội lắm. Ông sếp Khánh cũng mê, Khánh tặng ông bánh chưng gần Tết. Hà Nội mùa này vắng những cơn mưa, cái rét đầu đông khăn em bay hiu hiu gió lạnh, hoa sữa thôi rơi em bên tôi một chiều tan lớp, đường cổ như xưa chậm chậm bước ta về. Hà Nội mùa này chiều không buông nắng, phố vắng nghiêng nghiêng cành cây khô, quán cóc liêu xiêu một câu thơ. Hồ Tây, Hồ Tây tim mơ. Hà Nội mùa này lòng bao nỗi nhớ, ta nhớ đêm nào lạnh đôi tay, hơi ấm chào anh tuổi thơ ngây, tưởng như còn đây. Hà Nội mùa này chiều không buông nắng, phố vắng liêu xiêu cành cây khô. Hồ Tây, Hồ Tây tim mơ. Hà Nội mùa này lòng bao nỗi nhớ, ta nhớ đêm nào lạnh đôi tay, hơi ấm chào anh tuổi thơ ngây, tưởng như còn đây. Nhớ ra Hà Nội rất là vui. Ra vào khoảng tháng 4, sếp Khánh rất thương Khánh thì cho Khánh đi ra Hà Nội. Tại vì Khánh nói là Khánh chưa được ra Hà Nội bây giờ. Anh trai của sếp Khánh là người bắn rơi máy bay B-52 đầu tiên. Sếp Khánh là Nguyễn Tiến Thắng, cựu viện trưởng Viện Xâm nhiệt đới của Việt Nam, là bạn rất thân của cô Đồng Thị Thanh Thu. Cô hướng dẫn Khánh làm cử nhân sinh hóa học, và cô Thu giới thiệu Khánh để đi làm với thầy.
Tối hôm đó thì là những cái Khánh là nhà trọ, và Khánh phải ôn lại cuốn sinh hóa của thầy viết 500 mấy chục trang á. Thầy rất giỏi, dịch sách rất hay, dịch từ cuốn sách của ông gì Khánh quên tên rồi, nhưng mà là sinh hóa học thì ông nó nổi tiếng lắm, ông là người Mỹ, Lin Lingras something like that, giống như tên tiếng Nga nhưng mà không phải. Ông là người Anh, ông là người Mỹ. Thầy dịch đọc hết cả đêm, đến 11 giờ đêm, mà Khánh sợ lắm, tại vì Khánh nói là kiến thức thầy kinh khủng như vậy, rồi cô Thu giới thiệu mình mà mình không đủ kiến thức thì rất là ngại. Như phỏng vấn thầy không hỏi một cái gì về kiến thức, chuốt tôi. Khánh thức cả đêm. Chị hỏi thầy rất dễ thương, thì chị hỏi Khánh là về gia đình như thế nào này kia, thì Khánh nói là con em bố bác năm tư, rồi gia đình bố em di cư miền Bắc tới miền Nam năm tư sau chiến tranh, thời Ngô Đình Diệm, mẹ em người Huế này kia, em ở Long Thành, Đồng Nai này kia, đúng không? Vậy thôi. Không hỏi một câu hỏi nào về sinh hóa học. Má, Khánh thức cả đêm. Thì tại vì đương nhiên là cô Thu giới thiệu, thì cô Thu là thầy của Khánh đó. Cô Thu là cô cháu của ông Đồng, thiếu tướng Đồng, không thuộc quên tên à. Chồng một cô là giáo sư của đại học Mở về kinh tế học, còn cô là giáo sư về sinh hóa học của trường đại học khoa học tự nhiên, trường Khánh học. Thì Khánh nói các bạn rồi, muốn giỏi là phải học với người giỏi, được chưa? Là nguyên tắc. Thì Khánh toàn gặp người giỏi không à, đời Khánh là may mắn cực kỳ. Thế thì cô giới thiệu thì là đương nhiên thầy nhận Khánh rồi, nhưng mà hỏi là hỏi phỏng vấn, mình nghĩ là hỏi về kiến thức khoa học. Mình ôn cả đêm, mà sách về 550 trang Khánh nhớ hết, không hỏi một câu nào. Vì Khánh hiểu rằng là trong cuộc sống này á, không phải là cái vấn đề kiến thức, vấn đề là người ta đã đồng ý nhận mình rồi, chỉ có điều là người ta muốn mình hiểu mình và thêm về mình. Rất đáng trân trọng. Nâng đỡ Khánh cực kỳ. Chắc Khánh làm quản lý về nguyên cái phòng lab rất lớn. Máy móc là chỉ có mình Khánh với anh Bằng, hai anh em là được quyền sử dụng, ai vô là phải hướng dẫn. Khánh thì giỏi tiếng Anh, và là Khánh dịch tất cả tài liệu từ tiếng Anh thành tiếng Việt cho mọi người sử dụng, và hướng dẫn mọi người từ kính hiển vi, máy đo quang độ UD, xoáy sắc ký, máy đông khô, vân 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 vân. Thật sự là Khánh rất tự hào. Khánh được ngồi phòng máy lạnh. Có 3 đứa. Khánh kể chuyện này cũng cách đây một thời gian rồi. Bạn Phong và bạn Hiếu thì là mỗi người một tầng. Khánh tầng 1, tại Khánh là phòng máy, Khánh là quản lý cái phòng máy. Và Khánh được của phòng máy lạnh là bởi vì máy là phải để máy lạnh để nó không có bị hơi ẩm, nó không hư. Hai bạn Phong đây, bạn đến từ Bến Tre thì bạn nấu đồ ăn rất ngon. Thì Khánh thì lười như quỷ, biết nấu ăn nhưng mà rất lười. Hiếu nấu cũng không phải giỏi lắm. Hiếu người Bắc, Phong người miền Tây, Bến Tre, Khánh người Đông Nam Bộ, Đồng Nai, Long Thành. Nghe số chứ 3 đứa ở chơi vui vô cùng, chơi game chung với nhau rồi cãi nhau chí chưa hết, game gò vui vô cùng. Game hồi xưa chỉ game đơn giản có cái máy tính rồi, cãi nhau chơi 1-2 đêm, đến đi ngủ á lạnh, nó nóng quá sức. Mùa hè Việt Nam mình nóng quá sức. Hai đứa anh nỉ bảo Khánh này cho tụi tôi xuống ngủ chung, bảo được. Tính Khánh này rất là phóng khoáng, mỗi đứa một cái giường xếp ngủ.
mấy lần rì bật 20 độ, 25 độ. Giêsu Chúa rồi sướng thế. Mẹ Khánh số có sướng lắm. Ăn thì có ông Phong ở đâu. Người Bến Tre nấu ăn rất giỏi đúng không? Thanh niên người miền Tây rất giỏi nấu ăn. Sáng sớm thì ba đứa đi ăn hủ tiếu rất là ngon, những cái món của cái thời đó Thủ Đức tuyệt vời, ký ức không bao giờ phai. Trưa về đi làm thì có chị Kiệm nấu đồ ăn cho. Cái su chú này ngon lắm, bà nấu đồ ăn ngon lắm. Nọ gọi điện thoại cho bà để bảo rất nhớ Khánh. Mọi người rất thương Khánh, được cái một Khánh một cái may mắn là các chị các cô rất thương Khánh. Các cô còn gọi đòi gả con gái cho Khánh là bí mật không có nói. Hết sức cẩn trọng. Cô biết nhà rất giàu, rất thương Khánh và muốn gả con gái cho Khánh. Nếu mà cô nghe chuyện này thì con xin cô tha thứ cho con, nhưng mà tâm sự thật đó, sự thật mà. Cô Thủ Đức đúng không? Con đã thăm cô, chúc Tết cô đàng hoàng. Chồng cô là giáo sư tiến sĩ rất nổi tiếng về ngành côn trùng học thì chết. Và những cái ngày lễ gọi lễ tháng 5 á, cái gì Minh, cái lễ gì người miền Tây hay tổ chức á, tạo mộ thì cô biết cô đưa con gái cô xuống để Khánh chở hai mẹ con đi tạo mộ chồng cô. Em ngồi sau phía Khánh ôm Khánh chặt như cứng, cô ngồi phía sau rất hạnh phúc. Khánh là có bạn gái rồi, là vợ Khánh. Mình đâu có làm được cái gì, mình rất là chung thủy, nó mình không có giống như em biết gì, nhưng mà có một cảm xúc, thật sự cảm xúc khi một con gái ngồi phía sau mình mà ôm mình, nó hơi căng. Tại vì cô đã gợi trong cái lòng của con gái cô về cái tình cảm là cái là Khánh là người xứng đáng để làm chồng này kia. Thì cô này rất giỏi thì cô có thể là có cảm xúc. Thôi đi quá xa rồi, không mấy lại, nhưng mà chỉ nói là có tất cả các cô các chú trong viện cũng như là những anh chị em đều rất thương Khánh. Thế thì ba thằng ngủ mấy lận. Sáng dậy nha, để Thắng giận Khánh là phải lau phòng ốc cho chu đáo sạch sẽ. Thầy rất tính kỹ, tính này rất là kỹ sạch sẽ. Hai kia chạy mất dép, mẹ Khánh phải lấy cây chổi lau, rồi Khánh phải nhúng nước để Khánh lau cái bức sân, rồi Khánh rất Khánh biết tính thầy rất là nghiêm túc, là Khánh làm rất là nghiêm túc. Thầy rất hài lòng. Đó, khi mình có lỗi gì thầy cũng chả có vấn đề gì, thầy bảo không sao hết. Tính thầy rất là rộng lượng, rất là hay. Một người thầy, nó gọi là thầy là biết là mặc dù không dạy khắp một ngày nào. Thầy Nguyễn Đến Thắng là nổi tiếng về sinh hóa học, không dạy Khánh ngày nào, nhưng mà Khánh vẫn gọi thầy là bởi vì Khánh trân trọng cái đó, trân trọng cái tình cảm của thầy đối với Khánh, thì thương Khánh quá mức. Gặp máy tính hư gì kia là kêu Khánh qua sửa hết. Nộp hồ sơ luận, nộp hồ sơ để xin giáo sư, phó giáo sư là thầy nhờ Khánh hết, thì Khánh lo hết giấy tờ cho thầy trên Sài Gòn. Lúc đó Khánh học thạc sĩ, vui lắm. Cái vui của mình không phải là vấn đề là cực khổ, vấn đề là mình có một cái người tin tưởng mình á. Họp này họp kia là chỉ Khánh thôi. Rồi những cuộc họp mà nói về tiếng Anh tiếng U là thầy kêu Khánh qua. Hỏi lung tung với vào tiếng Anh. Mấy người giáo sư nước ngoài qua là Khánh cốt tay bên hết. Tại vì Khánh cũng khá tiếng Anh, rất tự tin. Như sự chú đều vui, cái thời đó vui. Giờ mà thầy vẫn đi dạy, thầy 70, thầy tuổi con trâu, hơn bố Khánh 1 tuổi. Tý Sửu Dần Mão Thìn Tỵ Ngọ Mùi Thân Dậu Tuất Hợi. Tý Sửu Dần, đúng rồi. Bố Khánh tuổi con rồng, tuổi con cọp, thầy tuổi con trâu. Con trâu thì siêng lắm.
mẹ cắt tuổi con trâu luôn. Nhưng mà khi khai về lý lịch thì nói là tuổi con mèo. Sự thật thì là hơn bố Khánh 1 tuổi. Được chưa? Ký ức rất là vui. Thôi, kể cho các bạn biết vậy thôi. Còn để thấy được những cái tình cảm, nó giúp cho Khánh có sự nuôi dưỡng cho Khánh một cái tình cảm yêu thương con người. Ờ, đâu phải chỉ có bố mẹ mình, mà đi ra ngoài đời á, có những người thầy, người cô rất thương mình, quá thương mình, chứ không phải là rất thương, mà quá thương mình. Và nhờ vậy nó đã động lực. Thầy Thắng đã động viên Khánh đi du học qua Trung Quốc, nhưng Khánh ấy chọn đi nước ngoài là đi Mỹ và Canada, chứ không có đi Trung Quốc. Rất nhiều câu chuyện rất là hay. Thôi kể lại chút xíu cho các bạn nghe để các bạn biết về ký ức của Khánh chút xíu. Và con cảm ơn thầy. Khánh gọi bằng con là bởi vì thầy xứng đáng là bố của Khánh, là bởi lớn hơn bố Khánh 1 tuổi, vẫn đang đi đại học. Để học về thực phẩm. Thầy dạy cái cũng được hết á, thầy giỏi lắm. Khánh hơi bị giỏi mà thua thầy, thì bạn tưởng tượng là thầy của Khánh phải giỏi hơn Khánh cỡ nào rồi. Còn cô Thu thì mất rồi. Thương Khánh vô cùng. Những cái tình thầy trò hồi xưa nó không thể quên được. Rồi thầy Sương, rồi cô Hạnh, rất nhiều người là những cái tấm gương cho Khánh học tập. Không, Khánh mang ơn rất nhiều người. Thôi, kể về được rồi chứ kể nữa là Khánh lại khóc. Bye các bạn.